Xin chào các bạn đã quay lại với căn bếp của cô Ba Bình Dương. Thịt nạc, thịt thăn hoặc thịt cốt lết là phần thịt mềm ngon của thịt heo, giàu dinh dưỡng, thường được chế biến thành món ăn cho các bé. Nhưng phần thịt này thường khá là nạc nên nếu không khéo chế biến, món ăn rất dễ bị khô, bị bở. Hôm nay mình xin chia sẻ đến các bạn một món ăn được làm từ thịt cốt lết, thơm ngon, bổ dưỡng. Món thịt thăn không hề bị khô nè, mềm dễ ăn, lớp vỏ giòn thơm hấp dẫn. Cả nhà, nhất là các bé sẽ thích mê luôn. Mời các bạn cùng vào bếp làm ngay với mình nhé. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Hôm nay mình có nửa ký thịt cốt lết, ở Việt Nam thực gọi là nạc lưng đó các bạn. Thịt này mua về mình đã rửa sạch với muối và giấm để bán đi mùi hôi của thịt. Xong rồi mình rửa sạch sẽ lại với nước và mình để ráo rồi này các bạn. Bây giờ mình cắt thành từng miếng dày khoảng hơn 1 cm. Không cắt quá dày cũng không quá mỏng nha các bạn. Cắt như những miếng thịt mình ướp làm sườn nướng cơm tấm vậy đó. Thịt quá dày sẽ dai, còn quá mỏng sẽ bị khô đó nha các bạn. Sau khi cắt xong thì mình sẽ dần thịt bằng một cái dụng cụ dằn thịt như thế này để thịt được mềm hơn. Mình phủ một lớp màng bọc thực phẩm như vậy để khi đập không bị văng đó, vệ sinh hơn nữa. Mình dần đều cả hai mặt luôn nha các bạn. Sau khi dần thịt xong thì mình cho qua tô để ướp luôn nè. Ướp vào đây 1 muỗng cà phê bột nêm, nửa muỗng cà phê tiêu, nửa muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê bột tỏi. Nếu không có bột tỏi thì các bạn thay thế bằng 1 muỗng canh nước tỏi ha. Sau đó mình trộn đều cho phần bột gia vị này áo đều lên các miếng thịt. Tiếp đó thì mình cho thêm 2 muỗng canh dầu ăn. Trộn đều lên một lần nữa. Dầu ăn sẽ giúp thịt mềm hơn đó các bạn. Mình ướp thịt trong tủ lạnh 30 phút đến 1 tiếng nếu mà có thời gian ha. Bây giờ mình chuẩn bị chiên thịt. Mình sẽ dùng một ít sữa tươi, bột chiên giòn và bột chiên xù. Mình để riêng ha. Những loại bột này các bạn rất dễ tìm thấy trong các siêu thị hay là cửa hàng bán đồ khô ở chợ đó. Loại nào cũng được ha. Thịt trước khi chiên thì mình lấy ra và để ở nhiệt độ phòng cho bớt lạnh rồi mới chiên ha. Cho chảo lên bếp và mình rót dầu vô đợi cho dầu nóng. Sau đó mình áo thịt qua bột chiên giòn. Rồi mình nhúng qua sữa nè, nhúng nhanh cho sữa thấm đều hai mặt. Sau đó thì mình lại áo một lần nữa qua bột chiên xù. Phủ đều lên các mặt nha. Rồi mình cho vào chảo dầu chiên nha. Các bạn chiên đến khi nào thấy vàng đều hai mặt là được. Mình chiên trên lửa vừa nha các bạn. Trong món chiên này thì mình không sử dụng trứng mà mình sử dụng sữa để áo thịt, giúp thịt cốt lết được mềm hơn và khi chiên xong cũng giòn hơn nữa đó. Vàng như thế này là được rồi nè, mình vớt ra cho ráo dầu. Vậy là mình đã hoàn thành xong món cốt lết chiên xù rồi nè các bạn. Bày ra đĩa và cùng thưởng thức thôi. Mình ăn ngay khi nóng cho giòn nha. Nếu ăn không hết, các bạn có thể bảo quản trong tủ lạnh.
Bữa sau các bạn đem ra nướng lại trong nồi chiên không dầu 1 đến 2 phút là lại nóng giòn như mới luôn đó. Miếng thịt bên ngoài giòn rụm, mềm thơm bên trong. Đặc biệt là nhìn bên ngoài chiên xù vậy chứ bên trong không hề bị khô và cũng không ngấm dầu nha các bạn. Rất là ngon luôn, mềm thơm và dễ ăn lắm. Mình chấm với tương ớt, tương cà, ăn với cơm hay ăn chơi cũng ngon, làm món nhâm nhi càng hấp dẫn. Bảo đảm người lớn hay bạn nhỏ đều thích mê. Món ăn rất đơn giản, dễ làm lại dễ ăn nữa phải không các bạn? Cùng vào bếp làm ngay món ăn này cho cả nhà và bé yêu nha. Chúc các bạn thành công. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.